Xin chào các bạn. Nhiều bạn hỏi tôi về quay cho bọn nó ăn các thứ ấy. Thì hôm nay nhân tiện là ngày có gà có chuột thì tôi sẽ quay clip cho tất cả các con pet ở nhà tôi ăn. Và trong này cũng có một số hình ảnh kiểu nhạy cảm đối với một số bạn. Ví dụ như là gà sống hay chuột sống bị chăn với là dám ăn này. Nếu các bạn nghĩa là sợ không dám xem ấy thì đừng có bấm vào xem nhá. Bởi vì nói chung là cũng đừng có comment kiểu tội con chuột quá, tội con gà quá, tội con gà quá xong không cho ăn chuột, tội con chuột con quá sao không cho ăn chuột to, khác đéo với nhau đâu. Nên thế nhá. Ok. Bây giờ phòng hay vừa phải dọn phòng rồi đã. Ok nhá. Tôi đang xuống dưới nhà để lấy mấy con chuột bạch cho dám ăn. Từ một anh bán chuột có tâm nhất cái Hà Nội này. Các bạn mới muốn nổi bật muốn mua chuột có thể gọi điện cho anh ấy để anh ấy ship cho, yên tâm ngon rẻ. Ok nhá, đây đang xuống lấy chuột. Gu ấy. Tôi hotline là được đúng không? Có chuột đâu? Anh rồi không được. Hả? Rồi bây giờ chúng ta có ở đây sâu này, cá mồi này, chuột pinky này, chuột bạch này, và số lượng nhiều nhất đây chính là gà con đó. Và bây giờ chúng ta hãy cùng feeding nhá. Rồi bây giờ cho đồ ăn trước nhá, không kiểu nó lại chết mất hết cả đây thì khổ. Đây có nhiều bạn hỏi về khẩu phần ăn của rùa ấy, thì theo như mình ấy thì tốt nhất là không nên chia khẩu phần ăn, chỉ cần nuôi nó trong bể như thế này và cứ hàng tuần thả. Đây của mình mua là 30.000 tiền cá mồi, bây giờ hết cá mồi thì hãy mua về thả vào thôi, không cần phải chia khẩu phần ăn, không phải ngày nào một ngày cho nó ăn mấy lần, cho một ngày cho ăn mấy con, không cần thiết như vậy, là vì tự làm khổ mình ra, đúng không? Cho nên là tốt nhất là cứ làm như này, nhàn nhất. Ok. Chăn và dán ăn nhá. Thì những con chăn baby các bạn người lấy về ấy, thì nó sẽ khoảng tầm một tuần một lần này, và một lần khoảng tầm 1 đến 2 con gà gì đấy. Còn tùy loại thì nó sẽ ăn thích ăn gà và chuột khác nhau, nhưng mà mình vẫn hay cho ăn gà cho nó rẻ. Gà mình bán có 5.000 một con thôi. Chuột thì mẹ con pinky bé tí từng này đã 5.000 rồi, cho nên là tốt nhất là tôi cho ăn gà cho nó lành nha. Đây bây giờ lấy con pinky này. Đây con này đi, khổ thân vãi, rơi. Đây, biết cho con gì không? Đây chính là con rắn hổ mang. Đây các bạn có nhìn thấy. Ui, ăn, ui, nuốt luôn rồi. Mẹ nó nuốt luôn này. Con chuột đã chết không chịu kiếm ngáp, vừa mù. Vẫn đang nuốt. Ôi, sao ngấm độc lâu ấy nhỉ? Nó vẫn còn dãy này. Rồi bây giờ kệ hổ mang ấy đi. Bây giờ chúng ta hãy cho con này ăn. Đây chính là con chăn đất. Nhầm, con chăn gấm, không phải là nưa nhá, chăn gấm nhá. Đây
Everything about you. Úi rồi, ăn luôn gà rồi. Đây các bạn có thể nhìn thấy rất là đẹp. Đây là chân gấm nha, Reticulated Python, hay gọi là retic ấy. Mắt bọn này đây cũng mắt cam đây, và bọn này mắt cũng có cơ chế kiểu nó có giãn đồng tử ấy. Nếu mà trong bóng tối thì mắt nó sẽ tròn xoe, còn khi nào mà ra ánh sáng là cực kỳ mạnh ấy thì mắt nó sẽ dẹt lại, cái phần con ngươi màu đen ấy nó sẽ dẹt lại. Đây, cho nó ăn nhá. Tiếp đến đây là chăn đất hypo. Con này thì đang chuẩn bị lột rồi, không biết con dở hơi này có ăn không. Ok đó thôi. Đây là chăn đất normal nhá. Chỉ cần thả nó vào thế thôi. Tiếp đó đây là Bumblebee Ball Python. Con này gọi là cái gì nhỉ? Chăn bóng nhưng mà mót nó là mẹ con ong. Đi. Đây là Ball Python và chăn bóng. Con này không thích ăn gà, chỉ thích ăn chuột thôi. Riêng con này làm chăn bóng bình thường nó vẫn rất là ăn được gà. Úi dồi ôi. Không đủ đôi lắm, con này đã phải ăn con chuột mắc sai, nhưng mà tôi đang không có mắc sai ở đây. Các bạn tạm. Tiếp đó đây là một con gấm khác, một ông anh gửi cho nhờ chăm hộ. Đây. Con này thì chưa chưa, bạn ăn hôm trước cắn mình một phát thì chảy bao nhiêu bé vết máu, còn nó dày lắm. Thôi kệ nó thôi, đóng vào. Tiếp đó là bạch xà độc nhãn của mình. Úi rồi, đã đớp. Con này săn mồi nó là chăn là không có độc, cho nên là nó săn mồi theo kiểu là cắn rồi siết con mồi cho đến chết, siết kiểu mẹ ngạt thở và gãy xương, vụn xương các kiểu, rồi bắt đầu nuốt. Nói chung là các bạn nên cho ăn những con vật nhỏ nhỏ như này. Tốt nhất là không nên cho ăn kiểu thịt gà với các thứ. Chung là nhanh chết lắm nhá. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may. I like to love you, love you. I like to love you, love you. I like to love you night and day, if I may, may. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you. Rồi, ở đây thì mình có con rắn rào xanh. Con này tên khoa học nó là Bergasiania, nó thuộc họ rắn mắt mèo ấy.
Còn đây là con chăm đất granite bị móm của mình. Đây cho ăn. Cho. Ôi, đi phải cắn chưa rồi con ngu. Đây. Ôi, cắn lại. Ôi giời, ngu quá. Cắn lại. Ê, ngu rồi. Đấy được rồi. Cắn mãi với chúng. Con này bị móm mà hàm nó không mở rộng cho được. Chính vì vậy là không thể nào cho ăn, nó ăn những con mồi to được, bởi vì hàm nó không thể nào mở rộng ra. Nó chỉ ăn được con kiểu bé như thế này thôi. Khổ vãi. Rồi cất vào nhá. Có nên cho con hổ mang này ăn con nữa không nhỉ? Ok, cho thêm con nữa nha. Đang thổi sáo để cho rắn ngóc đầu lên. Ôi. Rồi. Bị nhìn thấy rồi. Không đớp à? Địt mẹ. Không ăn nữa, con này một con ăn đủ rồi, ăn một con đủ rồi. Đây kệ nó nhá. Đây là chăn đất ivory. Những con này đều là những con gà kiểu nó thẳng và không có khả năng lớn được, nên là mấy cho ăn các bạn ạ, đừng có chửi mình cộng cho mình để bị dị tật đấy. Các bạn nhớ khi cho ăn ấy, nó là cho ăn đồ mồi chết ấy, thì nó siết xong ấy, thì phải dừng như này để cho nó siết thật là mạnh vào, nó cơ nó mới khỏe được. Đó, siết quá mạnh luôn, gà chết mẹ luôn rồi này. Đó. Thì sau này con chăn lúc nó lớn ấy, nó sẽ săn chắc lại. Còn những con nào mà chỉ ăn mồi chết không mà không phải siết ấy, thì người nó lỏng lẻo quá, yếu đuối. Đây đang chuẩn bị luộc cho bạn ăn. Đó, đây là hết trứng ivory này. Con chăn này từ tuần trước bị rơi hộp cho bị nôn này. Nếu mà con chăn bị nôn do tác động bên ngoài ấy, ví dụ như là khoảng tầm kiểu cho ăn sau khoảng tầm 2-3 ngày đấy mà bị kiểu đập hộp nhiều hoặc là bị vần vò nhiều thì nó sẽ bị nôn. Thì khi nôn ấy thì sẽ rất là nguy hiểm, bởi vì là nó sẽ dễ bị bệnh đường ruột nữa, cho nên là các bạn nên để kệ nó cách ly khoảng tầm 1 tuần, sau đó lại cho ăn lại. Con này nó lại cho ăn lại được rồi này. Lần trước là nó bị rơi hộp từ trên xuống này, là bị nôn ra 2 con gà thối vãi cả đáy này. Bây giờ đã ăn bình thường rồi.
và sức khỏe ok ổn định. Nên nhớ là cho chăn xong khoảng tầm chắc ăn nhất là khoảng tầm 3 đến 4 ngày thì hãng bắt nó ra chơi vần vòn, không thì nó rất dễ bị nôn. Con này chuẩn vãi, con này cắm rau xiết mấy vòng liền luôn. Ok, bây giờ nhìn nó xiết này, đây quay vào đây này. Vãi, nó thành xiết thành một cục luôn này. Con này xiết chuẩn vãi. Ok, bây giờ chúng ta phải xem lại các chuồng cũ xem như nào nhá. Con này đã ăn được rồi này. Cho thêm vào nữa. Đã nuốt xong rồi. Con tầm size này là trung bình một lần cho ăn khoảng bao nhiêu nhỉ? Chục con gà con gì đấy. Con này ít là cũng đang chuẩn bị ăn này. Em hoàng gú ấy gấm ăn rồi nhá, ăn mạnh luôn. Để nó nhìn mình nó bị gớp ấy. Ui. Bye. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ nhìn cận cảnh, không phải cận cảnh. Nói chung là tiếp đến là sẽ đến lượt cho bọn LG ăn nhá. Bọn này sẽ ăn sâu thôi. Dọn chuồng LG và cho LG ăn. Đây, cho những bạn nào mà hỏi tôi có nuôi nhện không thì đây tôi có một con Vietnam Blue đây. Size còn bé này nó chưa lên màu blue. Nếu bạn nào chưa biết thì nhện này bình thường chỉ việc lót mùn dừa này, nuôi trong hộp như thế này và cho nó nhỏ nước cho nó vào đất và mùn dừa để cho nó uống, và một tuần một lần, có thể là mấy ngày một lần cho nó ăn sâu hoặc là dế thôi. Đây, em biết có ăn luôn không? Vì hôm trước cũng cho ăn một con dế rồi. Để ăn luôn à? Con này to phết rồi đây. Để tí nữa cho nó ăn vậy. Và trong cái thế giới động vật của tôi thì bật mí cho các bạn là còn một con nữa và các bạn chưa biết, đó là con này. Từ từ để nó ăn cho nó trước lại. Cắn rồi, ui, nó đang trích độc, nó đang tiêm độc này, các bạn có thể nhìn thấy nó đang tiêm độc vào. Nó đang tiêm độc vào người con thạch sùng rồi. Và nó sẽ có nghĩa là hai cái chân trước của nó ấy, sau đó nó là tiếng nói thành hai cái hàm răng để tiêm độc, và nó sẽ nhai từ từ da của con thạch sùng vào. Nó tiêm độc kiểu tê liệt ấy. Lần trước tôi cũng đã từng cho nó ăn thạch sùng rồi thì nó tiêm độc kiểu tê liệt đấy. Và đây này, nó sẽ nhai con thạch sùng này từng tí một. Trong khi con thạch sùng nó có nghĩa là nó vẫn biết chuyện gì xảy ra nhưng mà nó không làm gì được, rất là dã man, có kiểu nó tê liệt luôn. Đây nó vẫn đang nhai này, nó nghe thạch sùng này đó, các bạn nhìn thấy đây này, nó đang nhai từng tí một này. Nhìn thấy hai cái hàm trước của nó đang quặp vào để nó tiêm độc trong này, nó giữ luôn con mồi. Sợ vãi.
cho LG ăn các bạn ạ. Đây chỉ là gọi là một nửa cái chỗ mà cần cho ăn thôi, còn một nửa còn lại thì là nó vẫn còn thức ăn và vẫn còn nước nên không phải cho ăn nữa. Đây, tiết mục cho ăn là nó đang có từng này. Và cách nhàn nhất ý là các bạn nên cho ăn sâu như thế này. Thì nhưng mà nó sẽ tự động ra bát ăn mà ăn, và sâu nó cũng chả bỏ đi đâu được. Chứ nếu mà các bạn cho ăn dế thì cũng phải canh chừng, bởi vì là dế nó nếu mà nó LG nó không ăn ấy, mà dế mà nó khỏe và nó vẫn ở đấy mà con LG nó có bị bệnh gì ấy, thì nó sẽ con dế nó sẽ cắn LG ấy. Để sâu này thì nên nhớ là tránh nước ra nhá, vì sâu này mà ngâm nước thì lúc sau thối lắm, thối như chưa từng được thối. Rồi, sau khi bốc sâu thành công thì công đoạn tiếp theo của chúng ta là cho vitamin và canxi. Xong canxi. Rồi vitamin thì nói chung là thỉnh thoảng bổ sung, nó không cần bổ sung nhiều quá. Cho LG ăn là một nghệ thuật, mọi người, cho LG ăn là một nghệ sĩ, hiểu chưa? Rồi, đến đây. Quay đây. Ok nhá. Đây, bát ăn. Đây, cho LG ăn. Rồi, đây là chúng ta nhìn cận cảnh con LG được ăn như thế nào nhá. Rồi, ok, đây tôi vừa mới giới thiệu cho các bạn là vừa mới cho các bạn xem cái cảnh tôi cho bọn kia ăn. Và đây chính là con cuối cùng mà tôi phải cho ăn trong ngày hôm nay. Đó chính là ta Hangasophin, Eros và Nix. Đây, từ. Đây, đồ ăn đây. Đây, ăn rất là ngon lành. Con Eros nó nằm hết mẹ chỗ của Nick rồi. Ăn đi. Ngồi nhảy lên. Ăn mà ra ngoài à? Ok, tôi vừa mới quay clip show cho các bạn xem về cảnh cho bếp ăn, bò sát này, chăn rắn rồi LG rồi rùa này. Bạn nào thích thì có thể like, share và subscribe kênh của mình nha. Và kênh của mình hình như là 27.000 người đăng ký. Mong là sẽ sớm được nút bảng. Mong các bạn ủng hộ mình nha. Còn những đứa nào mà gọi là hater thì cứ vào cắn tiếp nha. Sẽ rep từng đứa một. Ok. Và hôm nay nói chung là mong là không có bạn nào comment kiểu tội con chuột thế, tội con gà thế, ra không cho ăn con khác, vì con béo cũng như nhau đâu các bạn nhé. Nếu mà các bạn nghĩ thế thì con nào có sinh linh cả cũng là sinh linh cả, mà không nên ăn lợn, gà, chó, mèo, bò, rồi nói chung là cây cỏ cũng có sinh mạng của nó, tốt nhất là không ăn gì cả, nhịn đói luôn, nhịn đói đến chết luôn. Ok, tạm biệt các bạn.